Đầu tiên xin cảm ơn VJ Shop đã tài trợ cho video này và gửi cho team mình sản phẩm DJI Osmo Mobile 7P để team mình có thể làm video review chi tiết nó. Anh em nào quan tâm tới sản phẩm gimbal DJI Osmo Mobile 7P có thể đặt mua theo đường link dưới phần mô tả nhé. Trên thị trường hiện nay có quá nhiều loại gimbal, có quá nhiều hãng gimbal, thượng vàng, hạ cám đủ cả. Nhưng mình mạn phép gọi bộ đôi gimbal mới ra của nhà DJI là vua, bởi nó được thiết kế để kết hợp với những cái thiết bị khác trong hệ sinh thái DJI, khiến nó trở thành một hệ thống quay phim di động hoàn chỉnh, phù hợp cho cả người mới lẫn những cái người dùng nhiều kinh nghiệm. Trong video này thì mình sẽ chỉ tập trung review con gimbal này thôi, DJI Osmo Mobile 7P. Còn cái phiên bản 7 ý, thì đơn giản là nó nhẹ hơn này, nó không bao gồm cái bộ module đa chức năng và giá nó rẻ hơn. Nó không có thanh mở rộng nữa. DJI Osmo Mobile 7P nó có cái ngoại hình tương tự như kiểu cái bộ Osmo Mobile 6. Tuy nhiên cái điểm khác biệt đó là cái phần chân đế này được thiết kế built-in, làm cho cái kích thước thu gọn của nó rất là gọn. Còn cái bộ 6 thì nó tách rời. Điểm khác biệt thứ hai trong thiết kế đó là thiết kế thông minh, mở hay là tắt gimbal chỉ bằng một nhát gập. Và mình nói thêm cái phần kẹp điện thoại này. Đây là thế hệ thứ 4 mà DJI cho ra đời. Nó có thể giúp mở rộng hơn những cái điện thoại khác. Ví dụ những cái dòng điện thoại Android nó lớn hơn thì cái gimbal này nó cũng kẹp được. Tuy nhiên cái danh sách cái điện thoại hỗ trợ ấy, thì mình sẽ để ở đây để các bạn có thể tham khảo nhé. Ngoài ra ở cái phần thanh kéo dài này, nó có một cái đầu này. Cái đầu này mình có thể điều chỉnh gập được. Một điều mình cũng không để ý trong cái lần mình review bộ OM6 đâu. Nhìn chung mình khá ưng sự nhỏ gọn của bộ gimbal này. Nhưng về phần sức mạnh của nó thì sao? Có xứng đáng để làm vua không? Đầu tiên là tính năng tracking thông minh thì nó sẽ được quyết định bởi cái cục nhỏ xinh này. Đó, chúng ta sẽ gắn cái cục này vào đây và nó sẽ gắn được hai đầu ở trạng thái đúng quay dọc. Thì cái camera nó sẽ ở bên trái của cái điện thoại, bên cạnh sườn điện thoại ở bên trái. Nếu mà chúng ta đổi về khung ngang thì nó phải ở bên dưới này. Thì cái bộ tracking này nó có thể sử dụng camera của cái điện thoại, thậm chí phần mềm của hãng thứ ba trên điện thoại để tracking theo nhân vật khi mà chúng ta cần quay. Cái cục model này nó cũng có thể đảo chiều trước sau rất là linh hoạt, đúng không? Khi mà chúng ta muốn quay selfie hoặc là chúng ta muốn sử dụng cái tính năng đèn fill của nó ấy. Nói tới cái đèn fill ấy thì nó được tích hợp 4 cái mức độ sáng và cái nhiệt độ màu. Để khởi động cái tính năng của nó thì các bạn có thể nhấn cái phím xoay này 1 giây. Thì với cái đèn fill này sẽ giúp cho anh em quay được trong những cái đường điện và thiếu sáng nó sẽ tốt hơn, đúng không? Vẫn còn hơn không, mặc dù khi bật lên thì mình thấy nó cũng cũng bình thường, nó cũng gọi là chống cháy thôi. Mình sẽ tăng lên này. Đó, mức đèn tăng lên, đúng không? Giảm đi. Thì có còn hơn không, đúng không? Chống cháy cái đèn fill này. Ngoài ra như mình nói thì cái bộ này nó còn đóng vai trò như là một cái bộ receiver, tức là cái bộ nhận cho cái bộ mic DJI này.
thì chúng ta sẽ có những cái bộ transmitter này. Các bạn có thể mua riêng lẻ những cái transmitter này 1 triệu. Đây là một cục receiver này, nhưng mà anh em không cần cái này bởi vì cái này nó là receiver rồi, đúng không? Anh em chỉ cần cái này nếu mà một cái này nếu mà anh em cần một mic, hai nếu mà anh em cần 2 mic, ok, thì nó sẽ tiết kiệm hơn. Như anh em thấy mình đang quay bằng camera trước của điện thoại và thu âm với DJI Mini, kết nối để thu âm trực tiếp vào điện thoại luôn. Tuy nhiên thì cái bộ Mini 2 này có thể xài được, còn cái bộ DJI Mic ấy, thì nó lại không xài được. Thì nó cũng là một cái điểm đáng tiếc của cái bộ này. Ngoài ra gimbal cho phép điều khiển bằng cử chỉ thông minh cho tracking, bố cục, chụp hoặc quay phim. Cộng với việc tích hợp gậy selfie và chân đế thì anh em đủ luôn một combo chơi từ A tới Á mà lại quá gọn nhẹ. Nói là vua thì cũng đâu có sai, đúng không? Nice. Mặc dù được trang bị rất nhiều tính năng chuyên nghiệp, nhưng kỳ vọng của nhà sản xuất đó là đem những cái tính năng chuyên nghiệp đấy trợ giúp cho người dùng cơ bản để bất kỳ ai cũng có thể dễ dàng tạo content. Ngoài khả năng mở tắt gimbal siêu nhanh bằng một nhát gập như mình đề cập, thì với app DJI Mimo nó cung cấp cho anh em một cái bộ template với rất nhiều chủ đề quay phim khác nhau. Quay bãi biển, quay công viên, quay đồ ăn. Ngoài ra bạn có thể trực tiếp sử dụng tính năng Story của DJI Mimo để quan sát rất trực quan từng shot quay, gợi ý di chuyển gimbal cũng như thời lượng từng shot quay. Và sau khi quay bằng app Mimo thì anh em có thể edit rất nhanh chỉ bằng một nhát click thôi. Mặc dù là cây gimbal vô cùng thân thiện với người mới, tuy nhiên nó lại có một hiệu suất làm việc rất chuyên nghiệp. Đầu tiên là hệ thống chống rung 30 được nâng cao hơn. Mình đang xoay ngược lại cái gimbal với cái khả năng chống rung tốt của nó. Chúng ta còn được quay ngược cái gimbal để tận dụng cái camera trước cho những cái shot selfie hay là vlog như thế này. Bên cạnh đó chúng ta vẫn có đầy đủ các mode như Follow Mode, Tilt Lock Mode, FPV, Spin Mode, Lock Mode. Cá nhân mình cảm nhận thì gimbal chống rung rất tốt, khiến cho việc quay những cái shot quay dài với động tác máy cầu kỳ thì cũng dễ dàng với cả người mới. Thời lượng pin con này khá trâu nha anh em, lên tới 10 giờ sử dụng. 10 giờ sử dụng. Và khi không sử dụng thì chúng ta có thể dùng cái cáp này, đúng không? Sạc vào điện thoại. Để sử dụng nó thì anh em chỉ cần bấm M 2 lần thôi. Đấy, thì nó sẽ khởi động cái tính năng sạc. Thì lúc đó cái này đóng vai trò như kiểu một cục sạc dự phòng. Ngoài ra OM7 được trang bị hệ thống tracking tiên tiến gọi là 7.0 tích hợp với app Mimo. Anh em có thể track nhiều nhân vật. Khi sử dụng chế độ mặc định và bố cục trung tâm thì gimbal nó sẽ khóa nhân vật, tránh trường hợp track sai. Nó có khả năng track thú cưng và khả năng nhận diện khuôn mặt thông minh. Khi app Mimo nhận diện khuôn mặt người, nó sẽ hiện lên cái ô màu trắng. Chạm vào ô nào thì nó track theo người đó, nhân vật đó. Cũng như đời tiền nhiệm của nó là OM6 thì nó cũng hỗ trợ điều khiển bằng Apple Watch. Tuy nhiên mình lại không có Apple Watch ở đây để demo cho anh em thông cảm cho mình nhé. Trên ứng dụng DJI Mimo thì anh em có thể chụp panorama, quay timelapse và hyperlapse. Bánh xe bên hông này điều khiển khả năng zoom này, lấy nét này và đèn fill. Khi zoom in thì nó khá là mượt nha anh em. Trực thăng nha anh em. Mình zoom con trực thăng này. Tuy nhiên mình thấy là cái bánh xe này nó nằm bên trái của cái gimbal. Với những ai thuận tay phải thì nó ok. Và anh em nào thuận tay trái chẳng hạn, cầm gimbal tay trái thì sẽ phải cầm kiểu này xoay kiểu này
thì nó lại cầm nó lại không được chắc lắm, nhưng mà mình cầm tay phải đúng không, mình xoay ngón tay cái này thì ok hơn. Trước khi tiến hành đánh giá ưu nhược điểm của cái con gimbal này thì mình muốn thông báo là mình sẽ làm một cái video hướng dẫn sử dụng chi tiết con gimbal này. Anh em nào quan tâm thì có thể nhấn chuông đăng ký để không bỏ lỡ cái video này nhé. Đầu tiên đó là ưu điểm, thì đây là một cái giải pháp quay phim di động all in one, tất cả trong một, vô cùng tiện lợi, thông minh, gọn nhẹ nữa. Khi kết hợp với DJI Mini thì chất lượng thu âm nó rất là tốt, nó rất là tối ưu cho việc làm vlog. Những ai làm content creator, làm vlog cá nhân hoặc là livestream thì nó cũng rất là tiện. Mặc dù nó sử dụng rất là tốt cho người mới nhưng mà hiệu suất chống rung của nó rất là ổn định và những người chuyên nghiệp cũng cảm thấy hài lòng. Khả năng tracking thông minh và đa dạng cũng là ưu điểm của con gimbal này. Và nói chung là nó thân thiện với người già, nhầm, thân thiện với người mới. Nhưng mà nói là thân thiện với người già cũng không sai lắm đâu, bởi vì hiện tại có rất nhiều content creator lớn tuổi quá là thân thiện, quá là dễ sử dụng. Điểm tiếp theo đó là pin trâu và tích hợp khả năng sạc điện thoại khi cần. Nhưng nhược điểm của nó là cái bộ module đa chức năng này lại được bán riêng với bộ OM7. Anh em cũng cần mua một cái bộ TX, bộ thu đấy, của DJI Mini để có thể tận dụng tối đa cái sức mạnh của cái bộ module đa chức năng kia. DJI Osmo Mobile 7P không chỉ là một chiếc gimbal điện thoại đơn thuần mà nó là một cái hệ thống quay phim di động hoàn chỉnh, xứng đáng với danh hiệu nhà vua trong phân khúc gimbal điện thoại. Một lần nữa xin cảm ơn VJ Shop và DJI đã gửi cái sản phẩm cho team mình review. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì đừng quên cho mình một like, một share, một sub nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye!